Âm thanh này có lẽ là âm thanh quyến rũ nhất vào một ngày hè nóng nực. Bia, thức uống phổ biến thứ ba trên thế giới, chỉ sau nước và trà. Nó là chất xúc tác cho những cuộc vui và sự kết nối. Nhưng đằng sau sự sảng khoái đơn giản này là một quy trình hóa học và cơ khí phức tạp đến kinh ngạc. Làm thế nào chỉ từ 4 nguyên liệu cơ bản: nước, lúa mạch, hoa bia và men lại có thể tạo ra hàng tỷ lít vàng lỏng mỗi năm? Hãy cùng tua ngược thời gian, rời khỏi nhà máy ồn ào để trở về nơi bắt đầu. Những cánh đồng lúa mạch tắm nắng. Đây là linh hồn của bia. Hạt đại mạch cung cấp đường và hoa bia cung cấp hương thơm. Tất cả bắt đầu từ đây. Đại mạch, loại ngũ cốc được sinh ra để làm bia. Nó chứa lượng tinh bột hoàn hảo và lớp vỏ trấu dai bền cần thiết cho quá trình lọc. Lúa này rất cứng và không có đường. Nó đang ngủ đông. Chúng ta cần đánh thức nó. Bước 1. Ngâm nước. Hạt lúa được uống no nước để kích hoạt sự nảy mầm. Quá trình này gọi là mạch nha hóa. Khi nảy mầm, các enzyme tự nhiên trong hạt được giải phóng. Chúng là những chiếc chìa khóa vạn năng để sau này chuyển hóa tinh bột thành đường. Ngay khi lượng enzyme đạt đỉnh, chúng ta phải dừng sự phát triển lại bằng nhiệt. Sấy khô giúp bảo quản mạch nha và tạo ra màu sắt cho bia. Nhiệt độ sấy càng cao, màu bia càng đậm. Nhân vật thứ hai, hoa bia. Loài cây dây leo này vươn cao tới 6 mét, mang trong mình những nụ hoa hình nón chứa đầy tinh dầu. Bên trong những cánh hoa này là lupulin, thứ bột vàng quý giá tạo nên vị đắng quyến rũ và hương thơm của hoa cỏ cho bia. Để giữ được lâu, hoa bia thường được sấy và nén thành dạng viên, trông giống thức ăn cho thỏ. Nhân vật thứ ba, chiếm 90% thể tích ly bia của bạn. Nước. Nguồn nước phải tinh khiết tuyệt đối và có độ cứng, khoáng chất phù hợp. Và cuối cùng, men bia. Một vi sinh vật đơn bào nhỏ bé nhưng quyền năng. Mỗi nhà máy bia đều giữ bí mật chủng men của riêng mình như báu vật. 4 nguyên liệu đã sẵn sàng. Giờ là lúc bắt đầu bản giao hưởng. Hạt mạch nha được đưa vào máy nghiền. Chúng ta không muốn nghiền nó thành bột mịn như làm bánh, mà chỉ muốn đập dập nó. Lớp vỏ trấu cần được giữ nguyên vẹn để làm lớp màng lọc tự nhiên sau này. Chỉ phần tinh bột bên trong là cần vỡ ra. Hỗn hợp sau khi nghiền được gọi là grist. Nó khô, thơm mùi ngũ cốc và sẵn sàng gặp nước. Bột nghiền đang di chuyển đến trái tim của nhà máy, nồi nấu, nơi phép màu hóa học sắp sửa diễn ra. Bột nghiền gặp nước nóng trong nồi nấu. Tại đây, một phản ứng hóa học tự nhiên bắt đầu, sự đường hóa. Tánh khuấy khổng lồ hoạt động không ngừng nghỉ. Hỗn hợp này phải được giữ ở nhiệt độ chính xác, thường là 65 đến 68 độ C. Ở cấp độ vi mô, các enzyme trong hạt mạch nha đang hoạt động như những chiếc kéo, cắt nhỏ chuỗi tinh bột dài thành đường đơn giản. Nhiệt độ được nâng lên theo từng bậc thang. Mỗi mức nhiệt sẽ kích hoạt một loại enzyme khác nhau, quyết định độ đậm đà của bia. Làm sao biết quá trình đã hoàn tất? Kiểm tra bằng iốt. Nếu không đổi màu, nghĩa là toàn bộ tinh bột đã biến thành đường. Bây giờ, chúng ta cần tách nước cốt ra khỏi bã. Hỗn hợp được chuyển sang thùng lọc. Broth vỏ trấu không bị vứt đi, mà đóng vai trò như một màng lọc tự nhiên siêu hiệu quả. Man đầu, dòng chảy còn rất đục. Chúng ta bơm ngược nó trở lại đỉnh nồi để lọc lại lần nữa, và điều kỳ diệu xảy ra. Dòng chảy trở nên trong vắt như pha lê. Chúng ta gọi chất lỏng quý giá này là dịch đường. Để không lãng phí, nước nóng được phun như mưa rào lên bã hèm để rửa trôi những giọt đường cuối cùng. Nơi giọt, từng giọt vàng lỏng được thu gom lại. Đây chính là tiền thân của bia. Độ ngọt lúc này rất cao. Các chuyên gia phải đo tỷ trọng đường để đảm bảo nồng độ cồn sau này sẽ chuẩn xác. Phần bã hèm đã hoàn thành nhiệm vụ. Chúng được đẩy ra ngoài và thường được tái sử dụng làm thức ăn chăn nuôi hoặc làm bánh mì. Dòng dịch đường tinh khiết giờ đây đang lao nhanh về phía trạm tiếp theo, nồi đun sôi. Nó lấp đầy nồi đun,
chuẩn bị cho một cuộc biến đổi mạnh mẽ hơn. Mặt nước phẳng lặng trước cơn bão, nhiệt độ đang tăng lên, sắp tới lúc sôi sục. Chào mừng đến với hỏa ngục nước. Dịch đường được đun sôi sùng sục ở 100 độ C. Quá trình này giúp tiệt trùng và cô đặc hương vị. Sự sôi sục mạnh mẽ này rất quan trọng. Nó giúp kết tủa các protein không mong muốn, tạo thành các mảng bám, để bia sau này được trong. Một lượng lớn hơi nước bốc lên, mang theo những hợp chất lưu huỳnh dễ bay hơi ra khỏi bia, giúp loại bỏ mùi rau củ nấu chín. Hoa bia được ví như gia vị của bia, chúng được ném thẳng vào nồi sôi. Hoa bia được thêm vào làm 2 đợt. Đợt đầu tiên để tạo vị đắng. Nhiệt độ cao sẽ nấu chín tinh dầu hoa bia, tạo ra vị đắng nền đặc trưng. Người thợ nấu bia kiểm tra sự kết tủa của protein. Những bông cặn lơ lửng này là dấu hiệu tốt cho thấy quá trình đun sôi đang đi đúng hướng. Hoa bia thứ hai được thêm vào ngay trước khi tắt lửa. Mục đích không phải là vị đắng, mà là để giữ lại hương thơm tinh tế của hoa cỏ và trái cây. Sau khi nấu, chúng ta cần tách bã hoa bia và cặn protein. Thay vì dùng lưới lọc, các kỹ sư dùng vật lý, tạo ra một cơn lốc xoáy nhân tạo. Ly tâm hoạt động như một chiếc máy hút bụi tự nhiên, gom tất cả cặn bã vào giữa đáy nồi. Hiệu ứng này gọi là nghịch lý lá trà. Cặn bẩn tụ lại thành một ngọn núi nhỏ ở giữa. Bây giờ là cuộc đua với thời gian. Dịch đường đang ở 100 độ C, quá nóng cho men sống sót. Nó phải đi qua bộ trao đổi nhiệt dạng tấm. Nhiệt độ giảm sốc từ 100 độ xuống còn 10 độ C chỉ trong vài giây. Men cần oxy để sinh sản trong giai đoạn đầu. Vì vậy, khí oxy tinh khiết được bơm trực tiếp vào đường ống. Kiểm tra lần cuối, tỷ trọng đường phải chuẩn xác tuyệt đối để đảm bảo nồng độ cồn sau này. Dịch đường lạnh đã sẵn sàng. Nó đang tiến về nhà trẻ để gặp gỡ đối tác quan trọng nhất, men bia. Chào mừng đến với nhà trẻ của bia. Tại đây, dịch đường đã được làm lạnh, sẽ được bơm vào những tháp inox khổng lồ này. Và đây là nhân vật quan trọng nhất, men bia. Chúng là những sinh vật sống được cấy vào bể để bắt đầu công việc của mình. Trong môi trường giàu dinh dưỡng này, men bắt đầu sinh sôi nảy nở theo cấp số nhân. Một cuộc bùng nổ dân số thực sự. Nhiệm vụ của men rất đơn giản, ăn đường. Và chất thải của chúng chính là hai thứ chúng ta yêu thích, cồn và khí CO2. Quá trình này tạo ra nhiệt và sự sục sôi dữ dội. Lớp bọt dày này được gọi là Clausen, dấu hiệu cho thấy men đang làm việc hết công suất. Lớp bọt này như một tấm chắn bảo vệ bia khỏi oxy hóa, đồng thời đẩy các cặn bẩn protein lên bề mặt. Khí CO2 sinh ra nhiều đến mức phải được xả bớt ra ngoài qua các van khóa khí, tạo nên nhịp thở ùng ục của nhà máy. Men sinh ra nhiệt khi ăn đường. Dòng đối lưu tự nhiên giúp men di chuyển khắp bể mà không cần cánh khuấy. Kiểm soát nhiệt độ là sống còn. Nếu quá nóng, men sẽ tạo ra mùi chuối hoặc rung môi. Nếu quá lạnh, men sẽ ngủ đông. Sau khoảng 1 tuần, nguồn đường cạn kiệt, bữa tiệc kết thúc, lớp bọt tan biến, men chuyển sang trạng thái ngủ đông. Chúng kết dính lại với nhau thành từng cụm và chìm xuống. Một trận bão tuyết men lắng xuống đáy bể. Phần chất lỏng bên trên lúc này được gọi là bia non. Bia non lúc này vẫn còn đục và có vị hơi gắt của men chưa lắng hết. Nó cần thời gian để trưởng thành. Phần men lắng dưới đáy được thu hồi. Những tế bào khỏe mạnh nhất sẽ được tái sử dụng cho mẻ bia tiếp theo. Trước khi làm lạnh sâu, bia được giữ ấm nhẹ một chút để men dọn dẹp sạch sẽ các sản phẩm phụ gây mùi bơ. Quá trình lên men chính thức hoàn tất. Giờ là lúc đưa bia vào giấc ngủ đông sâu, giai đoạn ủ lạnh. Bây giờ, bia cần một giấc ngủ đông dài. Quá trình này gọi là ủ lạnh. Nhiệt độ được hạ xuống gần điểm đóng băng, bia sẽ nằm yên tĩnh trong nhiều tuần, thậm chí nhiều tháng đối với các dòng bia cao cấp. Trong sự im lặng này, hương vị bia trở nên tròn trịa hơn. Các tạp chất gây gắt cổ lắng xuống đáy, giúp bia êm dịu và mượt mà hơn. Vị xanh của bia non dần biến mất, nhường chỗ cho hương thơm mạch nha và hoa bia chín muồi. Nhưng để đạt độ trong suốt hoàn hảo,
bia phải đi qua máy lọc. Đây là chốt chặn cuối cùng. Các lớp màng lọc siêu vi sẽ giữ lại mọi tế bào men và cặn protein còn sót lại, dù là nhỏ nhất. Và đây là kết quả của sự kiên nhẫn. Bia trong, vàng óng, không một chút gợn đục, phản chiếu ánh sáng như pha lê. Độ trong suốt này là tiêu chuẩn vàng của các dòng bia lager hiện đại. Trước khi ra trận, bia được nạp thêm đạn dược, khí CO2 bão hòa. Đây chính là thứ tạo ra lớp bọt mịn và cảm giác tê đầu lưỡi khi uống. Để bảo quản được lâu mà không cần chất bảo quản, bia trải qua sốc nhiệt, thanh trùng nhanh. Nó diệt sạch vi khuẩn mà không làm chín bia. Mọi lô bia đều phải qua cửa ải của các chuyên gia nếm thử. Màu sắc, độ trong, hương vị, tất cả phải đạt chuẩn 100%. Lớp bọt này không chỉ để cho đẹp, nó giúp giữ hương thơm và ngăn bia tiếp xúc với không khí. Chỉ khi được ký duyệt, bia mới được phép rời khỏi khu vực. Hàng ngàn lít bia thượng hạng này đang nằm chờ trong tánh áp lực. Áp suất được duy trì ổn định để giữ CO2 hòa tan trong bia. Tất cả đã sẵn sàng cho chặng đua cuối cùng và sôi động nhất. Dây chuyền chiết rót tốc độ cao. Những chai bia đơn lẻ được tập hợp lại. Máy đóng gói tự động bọc chúng thành lốc 6 chai bằng bìa các tông chắc chắn, hoặc chúng được thả đồng loạt vào két nhựa, 24 chai một lúc, nhịp nhàng và chính xác. Thùng các tông được dán kín. Giờ đây chúng đã sẵn sàng để xếp chồng lên nhau. Cuối dây chuyền, những cánh tay robot khổng lồ đảm nhận công việc nặng nhọc nhất, xếp. Chỉ trong vài phút, một tháp bia cao 2 mét đã được dựng lên, nặng hàng tấn. Để đảm bảo an toàn khi vận chuyển, cả kiện hàng được quấn chặt trong lớp màng co bảo vệ. Kho thành phẩm khổng lồ này có thể chứa tới hàng triệu lít bia, được quản lý hoàn toàn bằng máy tính. Những chiếc xe nâng hoạt động hết công suất, đưa bia lên xe tải. Mỗi chiếc xe tải container này mang theo niềm vui đến khắp mọi miền đất nước. Từ nhà máy, chúng tỏa đi đến các siêu thị, nhà hàng, quán bar và cuối cùng là đến tay bạn. Về đến nhà, việc đầu tiên là phải làm lạnh chúng. Bia ngon nhất khi uống ở 4 đến 6 độ C, hoặc tại một quán bar sôi động, nơi những chai bia ướp lạnh đang chờ đợi. Khoảnh khắc giải phóng áp suất, âm thanh báo hiệu giờ nghỉ ngơi đã đến. Dù là bia chai hay bia tươi, kỹ thuật rót là một nghệ thuật. Nghiêng ly 45 độ, rồi dựng thẳng lên để tạo lớp bọt dày 2 ngón tay. Lớp bọt này giữ hương vị không bị bay hơi. Hàng triệu bong bóng CO2 nhảy múa, mang theo hương thơm của hoa bia và vị ngọt của mạch nha. Sự mát lạnh ngưng tụ bên ngoài ly, hứa hẹn một sự sảng khoái bùng nổ bên trong. 1, 2, 3, rô! Khoảnh khắc kết nối giữa những người bạn. Vị đắng nhẹ đầu lưỡi, hậu vị ngọt ngào và cảm giác mát lạnh trôi xuống cổ họng. Bia là người bạn đồng hành hoàn hảo của ẩm thực, từ đồ nướng, hải sản đến những món ăn đường phố. Để có được khoảnh khắc này, chúng ta đã đi qua một hành trình dài, từ hóa học đến cơ khí, từ những cỗ máy inox lạnh lùng trở về với hạt mầm của đất mẹ. Nhà máy bia không bao giờ ngủ, hàng ngàn con người và máy móc vẫn đang miệt mài làm việc. Đó là sự kết hợp giữa khoa học chính xác và niềm đam mê nghệ thuật. Quy trình sản xuất bia, một vòng tuần hoàn tuyệt đẹp từ thiên nhiên đến cuộc sống. Cảm ơn bạn đã tham gia hành trình thú vị này. Đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những quy trình sản xuất kỳ diệu tiếp theo. Bí mật công xưởng, khám phá thế giới qua những cỗ máy. Tạm biệt và hẹn gặp lại.